Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 18, sau khi cùng mọi người đi tìm dược liệu để luyện chế đan dược, Tiêu Viêm đã gặp một chút rắc rối khi phải đối đầu với Lâm Diễm, một tên có thực lực khá mạnh. Tuy vậy, bằng vào tài trí của mình, Tiêu Viêm đã rất nhanh hóa giải đi rắc rối bằng cách trao đổi với Lâm Diễm về việc sẽ giúp hắn khu trừ hỏa độc trong cơ thể. Và quả nhiên, Tiêu Viêm không có nói suông. Rất nhanh, anh ấy đã luyện chế thành công đan dược và đưa cho Lâm Diễm. Tuy vậy, tin tức rất nhanh đã đến tay bang chủ của Dược Bang và sau một hồi tính toán, tên kia đã quyết định sẽ mượn tay Bạch Bang để tiêu diệt bản môn. Cũng chính bởi điều này, ngày hôm sau, bên bản môn của Tiêu Viêm rất nhanh đã không thu mua được dược liệu điều chế đan dược, thậm chí nơi bày bán cũng bị đám người của Bạch Bang quấy phá. Điều này làm Tiêu Viêm vô cùng tức giận. Lúc này đây, mang theo cơn lửa giận trong lòng, Tiêu Viêm cũng lập tức dẫn theo toàn bộ đệ tử trong bản môn đi tới trả thù Bạch Bang. Và ngay khi đi tới cửa, Tiêu Viêm đã liền bắt gặp một vài người của bản môn đang bị mấy tên đệ tử của Bạch Bang đánh trọng thương. Lúc này đây, chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm đã liền đổ máu nóng. Ngay lập tức, đấu khí trong cơ thể bạo phát, Tiêu Viêm cầm trong tay quyền trọng xích, ngay lập tức ném thẳng về phía đám người kia, khiến bọn họ ngã gục ngay tại chỗ. Cũng trong lúc đó, ở tại Bạch Bang, ngay sau khi biết tin Tiêu Viêm cùng đám người bản môn tìm tới cửa, Bạch Trình cũng rất nhanh đã đi tới. Lúc này đây, Tiêu Viêm cùng với Bạch Trình đứng đối diện với nhau, cả hai đều nhìn đối phương với vẻ mặt rất căm phẫn. Và sau khi đấu võ mồm một hồi, đấu khí trên người cả hai cũng lập tức bạo phát. Ngay sau đó, cầm quyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm cũng liền lao thẳng về phía Bạch Trình mà đánh. Ở phía bên kia, trường thương trong tay tỏa ra đấu khí mạnh mẽ, Bạch Trình cũng ngay lập tức phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Nhất thời, khi hai người lao tới, bọn họ liền bay thẳng người lên không trung. Tuy vậy, trong khoảnh khắc huyền trọng xích cùng trường thương chuẩn bị va chạm, ở phía xa, một thanh diều chiến tỏa ra một màu đỏ rực, đột nhiên từ đâu bay tới, liền đập bay thân thể của Bạch Trình về phía sau. Ngay sau đó, một thân ảnh đỏ rực xuất hiện, đã lập tức phát động công kích liên tục về phía Bạch Trình, khiến hắn ta phải liên tục chống đỡ. Lúc này đây, sắc mặt Bạch Trình đã rất khó coi, sau một hồi liên tục chống đỡ lại đòn công kích từ người kia, hắn ta đã có chút không chịu được. Tới cuối cùng, phóng người lên không trung, cầm diều chiến trong tay, Lâm Diễm liền bổ một diều thẳng về phía Bạch Trình, khiến thân thể tên kia liền bị bay ngược lại phía sau hàng chục mét, thân thể hắn ta hiển nhiên đã bị thương không hề nhẹ. Ở phía sau, chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm cũng có chút vui mừng, thật không ngờ con người Lâm Diễm lại nghĩa khí như vậy. Còn Lâm Diễm, ngay khi đánh cho Bạch Trình trọng thương, anh ấy liền nhìn thẳng vào mặt tên kia và cảnh cáo hắn về hành động của mình. Tuy vậy, cũng trong lúc Lâm Diễm đang thị uy với Bạch Trình, ở phía xa xa, một nam tử đột nhiên xuất hiện, liền thu hút sự chú ý của mọi người. Và người vừa xuất hiện không phải ai khác, hắn ta chính là Hàn Nhàn, bang chủ của Dược Bang. Lúc này đây, ngay sau khi tên kia xuất hiện, Lâm Diễm đã liền buông ra vài lời châm chọc tên kia, khiến hắn ta có chút bực bội. Tuy vậy, tâm điểm sự chú ý của hắn ta lại chính là Tiêu Viêm. Bởi vậy, ngay khi gặp mặt, hai người đã liền buông vài lời mỉa mai về phía đối phương. Để rồi cuối cùng, sau khi hai bên đấu đá võ mồm một hồi, Tiêu Viêm đã cùng với tên kia đưa ra một cuộc tỉ thí, đó chính là cuộc thi so tài về luyện dược. Nếu như Tiêu Viêm thua, từ nay về sau, bản môn sẽ không chiếm được nửa điểm tiêu thụ đan dược nữa. Còn nếu như anh ấy thắng, chỉ cần Dược Bang dẹp những trò phá hoại ngầm đi là được. Và nghe xong, tên kia cũng ngay lập tức đồng ý. Cũng từ đây, một cuộc so tài mới lại nổ ra. Tới cuối cùng, khi cả hai bên đã thống nhất được tiếng nói chung, mọi người đã ngay lập tức rời đi để chuẩn bị cho cuộc chiến đó. Thế nhưng trước khi rời đi, Tiêu Viêm vẫn không quên nói với Bạch Trình, ân tình ngày hôm nay, ngày sau nhất định sẽ trả lại gấp nhiều lần. Thời gian trôi qua, rất nhanh Tiêu Viêm và Hàn Nhàn đã đi tới gặp khách trưởng lão để nói về cuộc tỉ thí này. Và nghe xong, vị trưởng lão kia cũng liền đồng ý cho bọn họ. Tuy vậy, phương thuốc kia sẽ do ông chỉ định, điều này làm Tiêu Viêm cùng Hàn Nhàn có chút bối rối. Thế nhưng cuối cùng, cả hai vẫn đồng ý với khách trưởng lão, sự tự tin lúc này đã tràn ngập trong mắt mỗi người. Đến đây thì hết tập 19 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.